ơi, con đi siêu thị mua kem nha. Rồi bay. Máy bay có đi nhựa nữa kìa. Mở cửa vào thôi. Sẵn sàng cho hai cô bé. Dạ vâng. Chuẩn bị. Let's go. Rồi. Mở cửa ra thôi. Rồi. Dạ. Được đi đến đây. Được đi siêu thị mà còn được đi nhờ nữa. Không cần trả tiền luôn. Cho đi vô thôi. Hãy cho em một cái kem. Được rồi. Hai cái. Được rồi, để cho. Một cái kem màu xanh và một cái kem màu cam. Ủa? Sao? Con không kem này đâu. Ở đây thanh hồng. Cho em một cái kem màu cam, một cái kem màu xanh nha. Nhớ đó, đừng có làm bậy. Sửa lại nè. Rồi. Đã bảo là một cái kem màu xanh rồi mà. Trời ơi, một cái kem màu xanh nữa nè. Rồi, mình đi lên tầng. Mình đi lên tầng 2 chơi thôi. Đi thang máy. Rồi đây là wow, ở đây có hộp ít mà mình lấy đường to nữa nè. Ý dạ, kệ nặng quá, mình phải cọc nó thôi. Cô cũng vậy, xếp lại để mà cọc nó có tính tiền.
Đất mình là hương. Để mình thử nói kem. Kem rồi cái khách bát sông. Bây giờ mình xin làm dĩa bánh kèm. Làm gì đúng xem. Mình đi giải quyết một chút vấn đề trong cái nước trong cơ thể. Nhắm
bây giờ mình xin tạm biệt các bạn. Và video sau các bạn hãy nhớ subscribe và đăng ký và nói chuyện la ra không thì sẽ cho mình nhé. Bye bye. Bye bye.